Hãy cùng mình tưởng tượng tình huống sau. Đây là Thành và Giang. Cả hai đều là sinh viên tốt nghiệp đại học. Họ đang tìm kiếm việc làm trong nghề giảng dạy sau khi tốt nghiệp và rất vui mừng khi được nhận lời mời phỏng vấn của một công ty nổi tiếng. Giả sử bạn là người phỏng vấn và là người đưa ra quyết định ai trong họ sẽ là người được nhận vào làm. Thành đến trước và bạn hỏi anh ta một câu mà người phỏng vấn nào trong tình huống đó cũng sẽ hỏi. Bạn hỏi Thành là tại sao chúng tôi nên chọn bạn? Thành nói: tôi thấy mình thích hợp với công việc này vì tôi đã tốt nghiệp ngành giảng dạy ở trường đại học Harvard. Ngoài ra tôi còn nằm trong top 1% sinh viên của trường. Trong khoảng thời gian học và trước khi tốt nghiệp, tôi đã làm nhiều dự án giảng dạy thành công. Những kinh nghiệm này đã giúp tôi phát triển các kỹ năng quý giá rất cần thiết trong việc giảng dạy. Ví dụ như cách động viên và truyền cảm hứng cho học sinh và cách giải thích các khái niệm phức tạp một cách đơn giản nhất. Bây giờ đến lượt Giang. Bạn cũng hỏi anh ta câu hỏi tương tự: tại sao chúng tôi nên chọn bạn? Và đây là cách Giang trả lời. Giang nói: tôi mong muốn được sống trong một thế giới mà mỗi học sinh đều thức dậy mỗi buổi sáng tràn đầy năng lượng vì biết mình đi học và được học nhiều điều mới. Để biến ước mơ đó trở thành hiện thực, tôi đã chọn học ngành giảng dạy tại trường đại học Harvard. Trong thời gian học ở đó, tôi có rất nhiều động lực và cố gắng làm hết sức mình. Điều này đã giúp tôi trở thành một trong số 1% sinh viên đứng đầu của trường. Để trở thành một giảng viên giỏi, tôi biết tôi cần phải có nhiều kinh nghiệm. Vì vậy, tôi đã thực hiện nhiều dự án giảng dạy trước khi tốt nghiệp và rất thành công. Những kinh nghiệm này đã giúp tôi phát triển các kỹ năng quý giá mà tôi tin là một giảng viên tuyệt vời cần. Ví dụ như làm thế nào để động viên, truyền cảm hứng cho học sinh, cách giải thích các khái niệm phức tạp một cách đơn giản nhất. Vì những lý do trên, tôi nghĩ rằng học sinh của công ty anh sẽ rất thích một giảng viên mới với những kinh nghiệm và kỹ năng như vậy. Như bạn cũng thấy, cùng một câu hỏi, cùng những thông tin giống nhau nhưng hai cách trả lời khác nhau. Vậy thì nếu bạn là người phỏng vấn, bạn sẽ chọn ai? Mình đoán bạn sẽ chọn Giang phải không? Nhưng tại sao Giang không phải Thành? Mặc dù cả hai đều có cùng kinh nghiệm và kỹ năng bằng cán. Có lẽ vì cách họ trả lời câu hỏi chăng? Để trả lời câu hỏi này, trước hết bạn phải hiểu thuyết vòng tròn vàng cái đã. Vậy thì thuyết vòng tròn vàng là gì? Thuyết vòng tròn vàng được ông Simon Sinek, người đã dành cả cuộc đời của mình để nghiên cứu những nhà lãnh đạo vĩ đại nhất thế giới, để hiểu cách họ giao tiếp. Thuyết vòng tròn vàng của ông được tượng trưng bởi 3 vòng tròn. Và 3 vòng tròn này đại diện cho 3 kiểu thông tin mà ai trong chúng ta cũng đều tiết lộ trực tiếp hay gián tiếp khi nói chuyện với người khác. Vòng tròn chính giữa tượng trưng cho câu hỏi tại sao, vòng tròn thứ hai cho câu hỏi như thế nào, và vòng tròn ngoài cùng cho câu hỏi cái gì. Ông Simon Sinek nói rằng tất cả mọi người đều biết mình đang làm gì, vòng tròn cái gì. Một số người biết mình làm việc đó như thế nào, vòng tròn như thế nào. Và rất ít người biết tại sao họ làm những việc họ làm, vòng tròn tại sao. Theo nghiên cứu của ông thì những người hiểu được vì sao họ làm những việc họ làm, họ sẽ là người thành công trong tương lai. Tại sao ở đây có nghĩa là gì? Không phải vì bạn muốn kiếm tiền, đó chỉ là kết quả của những gì bạn làm. Tại sao ở đây ý mình là mục đích sống, động lực hoặc niềm tin của bạn, cái điều mà làm bạn thức dậy buổi sáng tràn đầy năng lượng vì cảm thấy có nhiều động lực. Lý do đó thúc đẩy bạn làm những việc bạn muốn làm. Chính niềm đam mê, niềm tin ấy tạo động lực giúp bạn làm những việc bạn làm. Cái mục đích sống, niềm tin và đam mê ấy được tượng trưng bởi vòng tròn tại sao. Chính niềm đam mê, niềm tin ấy tạo động lực giúp bạn làm những việc bạn làm, vòng tròn như thế nào, và bạn nhận được kết quả từ những việc làm ấy, vòng tròn cái gì. Ông Simon Sinek cũng so sánh 3 vòng tròn này với cấu trúc bộ não của chúng ta. Ở đây, vòng tròn cái gì giống như não trước của chúng ta vậy, và não trước chịu trách nhiệm về suy nghĩ phức tạp, lập kế hoạch và ngôn ngữ. Vòng tròn làm thế nào và vòng tròn tại sao cũng giống như não giữa của chúng ta vậy, không giống như não ngoài. Não giữa là nơi kiểm soát cảm xúc của bạn, chẳng hạn như lòng tin, lòng trung thành, chần chừ, hạnh phúc hay sợ hãi. Và não giữa cũng kiểm soát hành động của bạn, và quan trọng hơn hết là não giữa là nơi bạn đưa ra quyết định. Để mình lấy Giang làm ví dụ nhé. Anh ta nói: tôi mong muốn được sống trong một thế giới mà mỗi học sinh đều thức dậy vào buổi sáng tràn đầy năng lượng vì biết mình được đi học và được học nhiều điều mới. Ở đây anh ta đang nói về niềm tin, mục đích sống của anh ấy. Ở đây Giang đang trả lời câu hỏi tại sao. Và Giang nói tiếp: và để biến ước mơ đó trở thành hiện thực, tôi đã chọn học ngành giảng dạy tại trường đại học Harvard. Trong thời gian học ở đó, tôi có rất nhiều động lực và cố gắng làm hết sức mình. Và để trở thành một giảng viên giỏi, tôi biết tôi cần phải có nhiều kinh nghiệm. Tôi đã thực hiện nhiều dự án giảng dạy trước khi tốt nghiệp và rất thành công. Ở đây, Giang đang trả lời câu hỏi như thế nào, những việc anh ta cần làm, và tiếp tục nói về kết quả của những việc làm ấy.
Điều này đã giúp tôi trở thành một trong số 1% sinh viên đứng đầu của trường. Những kinh nghiệm này đã giúp tôi phát triển những kỹ năng quý giá mà tôi tin là một giảng viên tuyệt vời cần. Ví dụ như làm thế nào để động viên, làm thế nào để truyền cảm hứng cho học sinh và cách giải thích các khái niệm phức tạp một cách đơn giản nhất. Khi bạn bắt đầu trả lời câu hỏi bằng cách nói với người khác, như Giang trong ví dụ của mình, tại sao hay nói cách khác, điều gì thúc đẩy bạn làm những việc bạn làm hoặc muốn làm, bạn đang nói trực tiếp đến não giữa của người nghe để điều khiển cảm xúc và đưa ra quyết định của họ. Vì vậy, khi bạn truyền đạt thông điệp của mình, bạn sẽ khơi dậy cảm xúc của người khác và điều này sẽ giúp họ dễ hiểu hơn tại sao bạn làm những việc bạn làm. Và thông qua đó họ cũng sẽ hiểu con người của bạn hơn chỉ sau vài phút. Khả năng họ chọn bạn thay vì người khác sẽ rất cao như mình đã nói trước đó. Nói tóm lại, bạn phải hiểu rằng khi ai đó đưa ra quyết định, cho dù họ có biết hay không, họ dựa vào cảm xúc của họ và những cảm xúc này được điều khiển bởi não giữa của họ. Để mọi người hiểu bạn tốt hơn, bạn phải bắt đầu với lý do tại sao và nói cho họ biết điều gì thúc đẩy bạn làm những việc bạn làm và tại sao bạn muốn làm việc ấy. Có thể bây giờ bạn đang suy nghĩ trong đầu, mình hiểu những gì bạn đang giải thích, nhưng làm thế nào để mình áp dụng nó vào cuộc sống đấy? Nếu bạn vẫn chưa biết lý do, động lực hoặc điều gì thúc đẩy bạn làm những việc bạn làm và muốn làm, hãy suy nghĩ mỗi lần bạn có thời gian rảnh, tại sao bạn muốn trở thành một giáo viên, một bác sĩ, luật sư hay một doanh nhân, vân vân. Mỗi người có một lý do và động lực riêng và chỉ có bạn mới có thể hiểu được lý do tại sao bạn chọn làm những gì bạn làm. Khi bạn biết lý do tại sao, bạn sẽ có nhiều năng lượng và động lực để hoàn thành công việc một cách tốt nhất. Còn nếu bạn biết lý do, động lực hoặc điều gì thúc đẩy bạn làm những việc bạn làm rồi thì mỗi khi ai đó hỏi bạn về những việc bạn làm trong bất kỳ tình huống nào, cho dù đó là một cuộc phỏng vấn, xin việc làm hay làm quen bạn mới, hãy bắt đầu bằng cách nói cho họ hiểu tại sao bạn làm điều đó thay vì chỉ liệt kê ra những việc bạn làm. Có thể họ cũng có chung một lý tưởng và sẽ tìm cách hỗ trợ hay giúp đỡ bạn thì sao? Nếu không, họ cũng có thể giới thiệu bạn với những người có thể giúp bạn, đúng không nào? Vậy nhé, chúc bạn thành công, mình là Khoáng và hãy làm chủ chính bạn.